chụp cố một bật hai chứ với trên ta fucker. Anh Phước ôm ấy. Anh Phước đấy. Được chí lâu này.
từ lớn lắm nó chỉ bảo thì bơi tông là bạn bị ta đang giờ tôi ra từ lô mới buồn mất hả xua kia nào từ lô đây côn mụ